Bản tin COVID-19, số ca mắc mới dưới 10.000, gần 15.000 ca ra viện. Bộ Y tế cho biết ngày 18 tháng 9, cả nước ghi nhận 9.373 ca COVID-19 sau chuỗi ngày liên tiếp ghi nhận trên 10.000 ca mắc mới mỗi ngày. Trong ngày cũng có 14.903 bệnh nhân ra viện. Tính từ 17 giờ ngày 17 tháng 9 đến 17 giờ ngày 18 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 9.373 ca nhiễm mới. Trong đó 13 ca nhập cảnh và 9.360 ca ghi nhận trong nước, với 4.827 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 4.237, Bình Dương, 2.877, Đồng Nai, 939, Long An, 236, Tiền Giang, 197, Kiên Giang, 168, An Giang, 143, Đắk Lắk, 91, Đắk Nông, 70, Tây Ninh, 66, Quảng Bình, 45, Bình Định, 45, Cần Thơ, 43, Đồng Tháp, 30, Khánh Hòa, 28, Quảng Ngãi, 23, Bình Thuận, 21, Hà Nội, 19, Ninh Thuận, 14, Bình Phước, 10, Bà Rịa, Vũng Tàu, 10, Quảng Trị, 9, Phú Yên, 8, Bạc Liêu, 8, Trà Vinh, 5, Nghệ An, 4, Thanh Hóa, 4, Cà Mau, 3, Quảng Nam, 3, Bến Tre, 1, Lào Cai, 1, Thừa Thiên Huế, 1, Lâm Đồng, 1. Như vậy trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 2.146 ca, trong đó thành phố Hồ Chí Minh giảm 1.735 ca, Bình Dương giảm 1.136 ca, Đồng Nai tăng 594 ca, Long An giảm 37 ca, Tiền Giang tăng 79 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 10.723 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 677.023 ca nhiễm, đứng thứ 47 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 156 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 6.881 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 672.592 ca, trong đó có 445.594 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 15 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nam, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định. Có 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Thái Bình, Kon Tum, Quảng Ninh, Lào Cai, Bắc Giang. Về tình hình điều trị, trong ngày có 14.903 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 448.368 trường hợp. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.477 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 3.494, thở oxy dòng cao HFNC 916, thở máy không xâm lấn 232, thở máy xâm lấn 771, ECMO 34. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB Việt Nam ghi nhận 220 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 165, Bình Dương 39, Kiên Giang 7, Tây Ninh 3, Đồng Tháp 2, Bình Thuận 1, Thanh Hóa 1, Quảng Ngãi 1, Hà Nội 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 250 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 16.857 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới. 2,1%. Trong ngày 17 tháng 9 có 452.817 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 33.555.359 liều, trong đó tiêm một mũi là 27.208.264 liều, tiêm mũi 2 là 6.347.095 liều.